Bán lô đất, tiền công được mỗi cây lộc vừng. Hả? Bán đất thôi mà, có nhất thiết ý phải leo tận trên ấy không? Lô đất 2.203 m², thôn Nông Trường, xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa. Pháp lý sổ hồng cầm tay, có nhà và 281 m² đất ở. Quy hoạch phun thổ cư. Thế bán bao nhiêu? Tuy nhiên em không bán. Thôi bán đi. Không bán. Bán đi, anh mua. Không bán mà. Thế có bán không? Em không bán. Không bán ấy, anh gọi người đến cưa cái cây này đấy. Anh từ từ bình tĩnh. Em bán. Anh à. Đến.